Hello, xin chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay mình lại nhận được cái nồi chiên không dầu mang nhãn hiệu Sharp. Đây. Cái nồi này hiện nay trên thị trường là bắt đầu đã bán rất nhiều, và cái tỷ lệ người dân dùng nó cũng đã tăng lên rồi đây. Thì lần trước mình cũng đã gặp vài cái. Thì hôm nay mình lại nhận được cái này thì nhân tiện là cũng là cái bệnh cũ thôi. Cái bệnh của nó là không vào điện, thì mình cũng làm cho khách rồi tiện thể là chia sẻ luôn cho mọi người. Đối với anh em thợ thì cực kỳ là đơn giản, nhưng đối với anh em thợ mới thì cũng có một chút khó khăn. Và cái video này thì mình cũng chia sẻ nhiều hơn đối với những người tiêu dùng, là biết cái cách xử lý cái phần điện của nó không vào. Nếu ai mà có tố chất, có năng khiếu một chút thì có thể tự sửa cho mình được mà không cần phải mang đi. Thì cái nồi này thì thực ra nó rất là đơn giản, không có gì cả. Nó chỉ có mỗi một cái máy xo nhiệt và một cái quạt ép hơi nóng xuống để làm chín thức ăn. Thì thường cái bệnh của những cái này nó hay đứt cái cầu chì. Thì cái cầu chì của nó nằm đâu thì và cần tháo chỗ nào thì cũng rất là nhiều người chưa biết. Thì hôm nay mình làm, mình chia sẻ nhé. Đấy, ở đây nó có rất nhiều những con ốc, nhưng nếu như không biết nó nằm chỗ nào thì mọi người sẽ tháo lung tung mà tháo ra rất là nhiều ốc. Cái lúc mà nắp lại nó vất vả. Nhưng đối với nồi này thì các bạn chỉ cần tháo cái nắp này thôi. Cái này nó không có một cái con ốc nào cả, nhưng nó lại có cái gờ bằng nhựa để hãm nó xuống. Thì mọi người cứ tháo cái phần trên này, bởi vì phần trên này là cái phần điện mà, điều chỉnh độ nóng, điều chỉnh thời gian thì tất cả nằm bên trên, chứ còn những con ốc bên dưới các bạn không nên tháo nhá. Đấy. Đây những cái khóa mà mình cậy là nó sẽ ra bình thường thôi. Đây cái quạt này thì nó cũng đơn giản, nó như cái quạt 2 số ngày xưa trên thị trường nó bán sẵn. Thì nó cháy hỏng thì mình chỉ thay mỗi cuộn dây có sẵn là được. Bây giờ thì mình phải đi tìm cái cầu chì của nó nằm ở đâu là mình nối nó lại là ok. Con này nó nằm hơi sâu này, mình phải soi cái đèn là mình nhìn thấy nhá. Đây các bạn nhìn cái dây màu xanh này, nó sẽ ăn vào cái dây nguồn ở dưới nền này. Dây màu xanh và dây màu nâu nhé. Thì phía bên trong này, phía bên trong này nó có một cái nỗ này, cái dây màu xanh nó chui xuống đây này. Thì mình đoán chắc là cái cầu chì nó nằm dưới này. Cái cầu chì nó nằm vào cái phần nhôm của nó đấy. Bây giờ tôi sẽ lấy kìm rút nó lên.
mình đã nối đứt nó ra đây. Cái phần chân của cầu chì nó giống như cái nồi cơm điện vậy. Đó. Như vậy là nó đã nên nhé. Đấy. Mình sẽ lấy đồng hồ mình đo luôn cho các bạn xem này. Con này không phải đứt cầu chì này. Mặc dù nó đứt hay nó không đứt ý, thì mọi người cũng phải kiểm tra cái cầu chì trước. Đó. Xem cầu chì nó có còn không thì mình mới kiểm tra đến cái chỗ khác. Thì kiểm tra cầu chì trước thì mọi người cũng phải tháo như thế cho nó nhàn nhé. Bây giờ mình sẽ kiểm tra đến cái phần dây nguồn.
Đây là cái dây màu xanh và màu lâu là cái dây nguồn các bạn. Đấy. Thì bây giờ nó chỉ còn mỗi dây màu xanh này. Dây màu lâu là không thông này. Bây giờ mình sẽ lại kiểm tra tiếp lại cái phần bên dưới. Bên dưới này nó có một cái công tắc khi nắp nồi vào là nó đóng điện, khi nhả ra là nó không đóng điện. Đây dây màu nâu nhé. Dây nguồn nó ok. Như vậy là mình vẫn phải tháo cái phần đế nồi này ra xem là cái dây màu lâu nó có đi qua cái cầu chì nào hay không. Thường ấy thì nó chỉ có một cầu chì thôi. Đây mình đã nói là nó có công tắc ở miệng xoong nhé. Khi nắp xoong vào nó đẩy công tắc này vào này. Sẽ đo công tắc này. Công tắc vẫn còn tốt này. Và sẽ đo luôn cái dây màu lâu này lên phía bên trên. Anh em cứ trích một đoạn ra, nó không ảnh hưởng gì. Cần thiết này dính bằng dính lại. Vậy là dây vẫn ok. Vậy thì con này nó không vào điện là lý do là do cái xoong hấp, xoong chiên nó không đè cái công tắc vào được vào trong vào xoong. Chính là nó hỏng ở phần này. Và bây giờ mình sẽ nắp vào.
khi nắp vào là cái nó đẩy, cái công tắc này sẽ đóng. Nhưng nắp xong vào là nó không đẩy công tắc này luôn. Này. Thì điện dẫn đến điện không vào. Thì cái nồi này ấy, thì đáng ra là mình phải chia sẻ từ cái lúc tháo cái phần dây nguồn trước tiên rồi mới kiểm tra cái phần bên trên. Nhưng mình tin tưởng rằng là cái nồi này là không phải do lỗi của người tiêu dùng mà nó do lỗi của nhà sản xuất, thì mình mới tháo cái phần bên trên. Cũng là cái chia sẻ để mọi người cách tháo kiểm tra cầu chì thôi. Nhưng mà cái nồi này là do cái người tiêu dùng người ta rút, người ta đóng làm mạnh tay quá, nó bị gãy cái đè công tắc này, mọi người xem này. Đấy, nó gãy cái miếng nhựa này. Bây giờ mình phải chế một cái miếng nhựa vào đây để khi nắp xong chiên vào nó đè vào công tắc thì nó sẽ ok nhá. Đây các bạn dùng cái miếng nhôm hay miếng sắt hay cái miếng đồng này, các bạn cắt một cái miếng nó nhỏ như này này, bạn đặt vào đây này, xong rồi dùng nhiệt để dí nó xuống nhé. Mình sẽ lấy mỏ hàn mình dí nó xuống. Thì thường thế là ít người kiểm tra đến cái bộ phận nó như thế này. Đa số là phải kiểm tra nguồn dây điện rồi cầu chì thôi. Nhưng mà cái làm gãy này là cái trường hợp hy hữu. Do người tiêu dùng người ta bất cẩn, người ta bẻ ngang chẳng hạn là nó gây ra hiện tượng gãy này. Bạn dùng cái hợp kim thì khi nhiệt vào nó sẽ nóng nó sẽ tự chảy thì nó sẽ tự chắc vào. Đây. Mình bẩy đây này, nó không vẹo đi được. Thì bây giờ mình lắp thử xem nó có đã khít, như vậy là quá khít. Thì bây giờ mình lắp mình cắm điện luôn. Đây, cái đó nó vào cái phần này nha. Tôi sẽ cắm nguồn nha. Cái này nó làm sao không được gì. Ừ. Cái này được để rửa giấy. Cái này nó lại khác. Mọi người lưu ý là khi chế lại cái đè của công tắc nguồn nhé. Thì là công tắc nguồn này là đè xuống thì nó mới vào điện. Đấy. Thì
Thì mình nếu như mình để nó bằng phẳng cái này là không được, thì mình phải làm phát nó có độ cong lên, thì khi mình ấn vào nó trượt cái mấp này vào cái công tắc thì nó mới đè xuống được. Bây giờ tôi sẽ mài nó đi. Mọi người mài nó hình cái vòng cung nhé, đấy, vòng cung đấy. Ánh sáng nó đấy, mọi người mài theo cái hình này, hình vòng cung này. Thì bây giờ mình sẽ lại nắp nó vào. Chung quy này nó vẫn ở cái này. Như vậy là nó vẫn không chuẩn, mình phải nôi nó lại ra phía ngoài xem thế nào. Lúc nãy mình cắt cái miếng đệm này nó hơi thấp một chút, bây giờ tôi sẽ cắt nó cao lên nhé.
sau khi nhàm bằng cái miếng nhôm nó cũng ok rồi. Mình lấy cái dây đồng nhá, dây đồng này nó khoảng tầm 1,5 ly. Đấy, mình cuộn tròn vào, xoắn vào như này, mình tiếp tục gắn vào xem nó có ok không. Cái nhựa này nó rất là mỏng. Cong của nó. Ok rồi. Vậy là mọi người phải cuộn cái dây đồng nó có độ vòng cung nó trơn hơn thì nó mới chịu, nó mới được. Chứ chế bằng cái nhôm một cái sắt có sẵn thì nó sẽ không trượt vào được. Bởi vì khi nó trượt vào nó đè xuống cái phần nưng này. Thì trên đây mình vừa chia sẻ cho mọi người cái cách kiểm tra và phục chế cái nồi chiên không dầu nhé. Nó tóm lại là nó có nhiều cái lý do để gây mất nguồn. Cái nồi này nó cực kỳ là đơn giản thôi, không có một cái gì cả, nó chỉ liên quan đến bộ phận cơ khí, công tắc, rồi cầu chì. Nên là mọi người thấy hay thì hãy ủng hộ mình nhé. Nhớ cho một like và đăng ký kênh để ủng hộ nha, xem tiếp những video nhá. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc mọi người thành công.